Từ nhỏ ta đã khác người. Nói dễ nghe là không lanh lợi, nói khó nghe thì là kẻ ngốc. Nhưng chẳng ai dám nói ra, vì cha ta là tể tướng quyền cao chức trọng. Dù 4 tuổi ta vẫn nói không sõi, chảy rãi, ngậm tay suốt ngày. Nhưng chỉ cần ai cười nhạo, từ đó người ấy biến mất khỏi đời. Chuyện đó xảy ra trước khi ta chào đời. Chủ tướng quân làm phản, đánh thẳng vào trong cung, muốn giết tiên hoàng để đoạt ngôi. Cha đỡ kim độc cho tiên hoàng rồi hôn mê. Tiên hoàng gián cáo thị tìm thần y, nhưng không ai chữa được. Cuối cùng có một vị tiên nhân đến phủ. Ông ấy trúng bạn hồn độc của Nam Cương, y thuật thường không giải nổi. Tiên sư, xin cứu cha con. Ngài muốn gì chúng con cũng được. Muốn cứu ông ấy cũng không khó, chỉ cần lấy một phần hồn phách của con trưởng trong phủ. Hồn phách của con trưởng sao? Có làm hại đứa trẻ không? Chỉ lấy một phần hồn phách, không nguy đến tính mạng. Nhưng sau này trí tuệ đứa trẻ có thể chậm hơn người thường, không thể hại con. Tiên sư, còn cách nào không? Không còn cách nào khác. Các người mau quyết định. 3 canh giờ nữa, ông ấy sẽ hết cứu. Con là đích tử nhà họ Phó, gánh kỳ vọng của cả tộc, tuyệt đối không thể có sơ suất, nên phần hồn phách này chỉ có thể lấy từ đứa con chưa chào đời trong bụng ta. Đợi muội muội ra đời, con sẽ bảo vệ muội ấy cả đời. Đêm tiên sư lấy đi hồn phách, cha ta từ từ mở mắt tỉnh lại. Con của chúng ta sao rồi? Chúc mừng lão gia, là một tiểu thư xinh như ngọc. Muội muội đẹp quá, giống hệt mẫu thân, chỉ là hay cười tâu toét, nước dãi chảy khắp nơi. An Ninh bé nhỏ của ta, đúng là đứa trẻ đẹp nhất trần đời. Nhìn tiểu quận chúa kìa, cười tươi, trắng trẻo, đáng yêu quá, lớn lên chắc chắn là mỹ nhân. Đúng vậy, nhìn là biết có phúc rồi. Nhưng 2 tuổi rưỡi ta vẫn chưa biết nói. Người trong phủ đều nghi ta bị câm. Tiểu thư đã 2 tuổi rưỡi, sao vẫn chưa nói? Không phải bị câm chứ? Ngươi điên rồi, lão gia nghe thấy, đầu ngươi rơi ngay đấy. Ta sai rồi, ta chỉ nói bừa thôi. Sau này không dám nữa. An Ninh của ta là quý nhân nói muộn. Sau này còn để ta nghe các ngươi lắm miệng. Lập tức lôi ra đánh chết. Lão gia tha mạng, nô tỳ không dám nữa. Nô tỳ không dám nữa. An Ninh của ta ngoan nhất. Cha đưa con đi ăn mướt nhé. Ngày ta mở miệng nói. Đúng dịp thọ yến của tiên hoàng, thần dẫn ra quyến thăm kiến bệ hạ. Hoàng thượng vạn tuế, vạn tuế, vạn tuế. Chớp mắt đã thành cô nương nhỏ rồi. Vạn tuế, vạn tuế. Ha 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 ha. Thưởng vàng vạn lượng. Chuyên chỉ của trẫm, phong phó Lạc Ninh làm quận chúa. An Ninh của ta cuối cùng cũng biết nói rồi. Từ ngày đó, ta dần dần biết nói, nhưng ta vẫn khác trẻ con bình thường. Ta nói chậm, phát âm cũng không rõ, đi đường còn hay vấp ngã, càng chứng thực chuyện ta là kẻ ngốc. Nhưng trời sinh vận ta khá tốt, chắc là ngốc có phúc của ngốc. Ta nhớ năm đó hạn hán rất dữ, cả năm không mưa, lúa má mất trắng. Tiên hoàng bệnh nặng liệt giường, tấu chương cứ dồn tới trước mặt ngài. Hôm đó chẳng hiểu sao, ta nhất quyết theo cha, không thì khóc ầm lên. Cha hết cách, đành dẫn ta vào thăm tiên hoàng. Bệ hạ, thần đưa tiểu nữ Lạc Ninh đến thăm người. Ái khanh đến rồi, mau ngồi An Ninh, đừng quấy rầy bệ hạ. Quay lại, nóng quá, mưa đi. Mẹ nói dầm mưa sẽ bị lạnh, tiên hoàng dầm mưa thì chắn sẽ hết nóng. Bệ hạ, có gió rồi, ngoài cửa sổ thật sự nổi gió rồi. Mau nhìn kìa, trời đổ mưa lành, mưa suốt 7 ngày liền, ruộng đồng đều sống lại. Đúng vậy, trận hạn này cuối cùng cũng qua. Dân chúng ngoài phố đều dập đầu tạ ơn. Bệ hạ, bệnh của người khỏi hẳn rồi. Đúng là chuyện vui lớn. Đây đều là công của Lạc Ninh, nó là tiểu phúc tinh của trẫm. Truyền ý chỉ của trẫm, phong phó Lạc Ninh làm Phúc Huệ quận chúa, nghĩa là Phúc Huệ song toàn. Phúc Huệ quận chúa là gì ạ? Là tên hay bệ hạ ban cho con? Con không hiểu, con chỉ biết con tên Phó Lạc Ninh.
Lạc Ninh đúng là phúc tinh của trẫm. Nếu không có nó, trận hạn này không biết kéo dài đến bao giờ. Phó Ái Khanh, sau này ngươi vào cung đều được đưa Lạc Ninh theo. Yến tiệc lớn nhỏ trong cung cũng cho nó dự. Thần tạ lon ân bệ hạ. Phó Ái Khanh, ta sang đình bên kia bàn quốc sự. Các ngươi hầu quận chúa cho tốt, dẫn nó đi dạo, đừng để nó ngã hay va vào đâu. Đại ca. Đại ca, là huynh sao? Cẩn thận, đó là lần đầu ta gặp Tư Cảnh Thần. Huynh ấy nhìn ta ngốc nghếch, rồi bỗng bật cười. Sau đó xảy ra chuyện gì, ta không nhớ. Ta chỉ nhớ hôm ấy, trong Ngự Hoa Viên, ta thấy một người còn đẹp hơn thần tiên. Lần nữa gặp Tư Cảnh Thần là 2 năm sau, ở Thọ Yến Tiên Hoàng. An Ninh, lại đây. Con xem giúp chấm, ở đây còn ai là Vạn Tuế. Vạn Tuế là gì ạ? Có lẽ ánh mắt ta ngây thơ đến ngốc nghếch, nên Tiên Hoàng không thấy ta thắc mắc. Con xuống tìm thử đi. Tìm được thì nói với trẫm. Những người này con đều không quen. Đúng lúc đó, ta chợt thấy Tư Cảnh Thần trong góc. Con biết huynh ấy. Lần trước con gặp huynh ấy ở Ngự Hoa Viên. Ca ca thần tiên, ca ca thần tiên. Ha ha ha, tốt, tốt. Lạc Ninh hiểu lòng trẫm nhất. Ta không hiểu đã xảy ra chuyện gì, nhưng thấy mọi người đều vui, ta cũng vui theo, cười đến chảy cả nước dãi. Sợ ca ca thần tiên thấy bộ dạng xấu xí, nên cứ chảy nước dãi là ta hút lại ngay. Sau chuyện đó, Tư Cảnh Thần vốn không được coi trọng, bắt đầu lọt vào mắt mọi người. Sau khi Tiên Hoàng băng hà, huynh ấy thuận lợi kế vị. Không ít tiểu thư thế gia tìm đủ cách để kéo quan hệ với huynh ấy, nhưng huynh ấy luôn phớt lờ. 3 ngày 2 bữa lại chạy đến phủ tể tướng. Trước mặt người khác, huynh ấy là tân đế lạnh lùng vô tình. Đối với những lời lấy lòng vây quanh, huynh ấy lạnh nhạt bỏ qua. Sự dịu dàng của huynh ấy chỉ dành cho ta, nhưng ta lại hơi phiền huynh ấy. Nhiều nét quá, khó viết quá. Được, được, vậy không viết nữa. Ninh Nhi, muội chỉ cần ở bên ta mãi là được. Đời này ngoài ở bên cha, ta còn phải ở bên Cảnh Thần ca ca. Hoàng thượng, Lạc Ninh không dành thế sự. Lão thần xin người đừng quấy rầy nó nữa. Sau khi Tư Cảnh Thần đăng cơ, vẫn muốn lập ta làm hậu, nhưng hậu cung hiểm ác vô cùng. Ta ngồi lên hậu vị, chắc chắn sẽ bị nuốt đến không còn xương. Dưới sự ngăn cản của cha và đại ca, huynh ấy chỉ đành lập Dương Cầm Tuyết làm hậu. Tể tướng, trẫm thật lòng thích Ninh Nhi. Lão thần biết lúc này bệ hạ thật lòng, nhưng lòng thật này giữ được bao lâu? 1 tháng, 1 năm, hay cả đời? Lão thần biết bệ hạ yêu quý Lạc Ninh, nên có chuyện này không dám giấu người. Bệ hạ, Lạc Ninh không như người thường. Sao tể tướng nói vậy? Lời đồn bên ngoài là thật. Con gái lão thần thật ra là kẻ ngốc. Đó là bí mật lão thần giấu cả đời. Bệ hạ, người có muốn nạp một kẻ ngốc vào hậu cung không? Từ xưa đến nay, có hoàng đế nào muốn cưới một kẻ ngốc? Chẳng phải sẽ thành trò cười lớn sao? Xem ra hoàng thượng với Lạc Ninh cũng chẳng thật lòng. Trẫm bằng lòng. Trẫm bảo đảm sẽ không để Ninh Nhi chịu ấm ức. Giờ trẫm sẽ hạ thánh chỉ để chứng minh lòng mình. Sao ta lại phải làm hoàng đế này? Nếu ta chỉ là vương gia nhàn tản, nhất định bảo vệ được Ninh Nhi. Nhưng sau khi tể tướng trăm tuổi, còn ai chăm sóc Ninh Nhi? Phó tướng quân chinh chiến xa trường, cũng không thể lúc nào kể bên. Đúng vậy, đợi ta già rồi rời đi, ai sẽ chăm sóc An Ninh bé nhỏ của ta? Nếu tể tướng đồng ý, trẫm nguyện thay ngươi chăm sóc Ninh Nhi.
Trẫm xin hứa với ngươi, Ninh Nhi ở hậu cung nhất định sẽ bình an. Vô lo vô nghĩ, nếu tể tướng còn lo lắng, trẫm lập tức hạ chỉ. Ninh Nhi chỉ cần chịu chút ấm ức, Giang Sơn này trẫm xin dâng tay. Hoàng thượng, lão thần chỉ có một thỉnh cầu. Nếu Lạc Ninh phạm lỗi khiến người không vui, xin hãy đuổi nó về phủ, tuyệt đối đừng đày vào lãnh cung. Trẫm bảo đảm sẽ không có ngày đó. Lão thần tại chủ lon ân. Đích nữ phó phủ, Phúc Huệ quận chúa Huệ Ninh. Phó Lạc Ninh, nay phòng làm Ninh quý phi. Định ngày mùng 5 nhập cung. Khâm thư. Chuyện này không đúng. Quy củ tổ tông truyền lại rõ rành rành. Bước nào chẳng phải theo quy củ. Điều quan trọng nhất là phải xem có sinh hoàng tử không. Đừng nói làm phi, ngay cả muốn thăng phẩm vị cũng phải có sủng ái, có nền tảng. 5 ngày nữa an ninh nhập cung, thời gian gấp quá, không biết kịp làm đủ bộ trang sức vàng không. Nếu không kịp thì lấy bộ thái hậu ban lúc chúng ta thành thân. Sao lại để an ninh nhập cung? Hậu cung khác với trong phủ, ở đây có chúng ta che chở, vào hậu cung ai bảo vệ muội ấy. Tẩu tẩu đừng khóc, muội chỉ đi tìm hoàng thượng chơi thôi. Trước kia khi tiên hoàng còn sống, cha cũng thường đưa muội vào cung. An ninh bé nhỏ của ta, an ninh bé nhỏ của ta. Chàng tưởng ta muốn để an ninh vào cung sao? Nhưng chàng cũng nghĩ đi, mẹ mất sớm, trong ngoài phủ này đều do ta quán xuyến. Từ khi mẹ không còn, bao nhiêu người nhắm vào gia nghiệp phủ tể tướng. An ninh tâm trí đơn thuần, vậy mà vẫn có kẻ đến cửa, miệng thì nói cầu thân, trong lòng tính toán dơ bẩn gì. Chàng thật sự không biết sao? Có lần nào không phải ta cầm thanh cửa đuổi đám mối lái dẻo miệng đó, cả người lẫn lễ ra ngoài. Người ta nói chị dâu như mẹ. Ngày đầu ta gả vào nhà họ Phó, đã nhận cô em gái này rồi. Từ nhỏ muội ấy đã yếu, chỉ cần nhiễm chút gió lạnh, đau đầu sốt nóng. Lần nào chẳng phải ta thức trắng bên giường canh thuốc, sờ chắn muội ấy, không dám rời nửa bước. Ta chỉ sợ mình lơ đãng, an ninh bé nhỏ của ta sẽ chịu chút ấm ức. Ta nghe hiểu không không, trong lòng cũng thấy chua xót. Tẩu tẩu đừng khóc, nho ngọt lắm, ăn rồi sẽ hết buồn. An ninh bé nhỏ của ta, muội nhớ lấy, chỉ cần tẩu tẩu còn sống, sẽ không ai bắt nạt muội được, muội biết mà. Tẩu tẩu thương muội nhất. Nhưng trong cung, rốt cuộc không giống trong phủ. Chớp mắt đã đến ngày ta nhập cung. 10 dặm hồng trang, cả thành treo đèn kết hoa. Phượng quan nặng quá, ta vừa đưa tay muốn tháo xuống. Nương nương, vậy không hợp quy củ, từ nhỏ đến lớn chưa từng bị đánh. Ta lập tức giữ người. Quế ma, ngươi. Trong hoàng cung chỉ hoàng hậu nương nương mới là chủ, muốn trèo cao cũng phải nhìn cho rõ. Ta sợ chết khiếp, nhưng cha nói hôm nay là ngày vui lớn, không được khóc. Ninh Nhi, Ninh Nhi. Nương nương cũng không muốn hoàng thượng phiền lòng chứ. Phải làm thế nào, ngươi tự lo đi. Bảo cha đưa ta về nhà. Ta muốn về nhà. Ninh Nhi ngoan. Sao Ninh Nhi lại khóc rồi? Truyền thái y sau khi bôi thuốc xong, trái tim treo lơ lửng của Tư Cảnh Thần mới hạ xuống. Ai làm? Tư Cảnh Thần nhìn đám cung nhân quỳ dưới đất, trong lòng đã có đáp án. Tiểu hạ tử, truyền ý chỉ của trẫm. Hoàng hậu quản giáo hạ nhân không nghiêm, phạt bổng 1 năm, cung nhân hầu hạ bên hoàng hậu, mỗi người thưởng 50 triệu. Huynh ấy nói rất bình thản, ta nghe không hiểu. Đói cả ngày, ta không nhịn được ăn miếng bánh. Ninh Nhi đói lắm rồi nhỉ, mau bảo ngự thiện phòng đưa món quý phi thích lên. Lại đây, ngươi nói, vừa rồi đã xảy ra chuyện gì? Quý phi nương nương muốn tháo phượng quan, Quế ma mắng rồi đánh nương nương.
Quý phi mệt cả ngày rồi, đưa nàng xuống nghỉ trước. Tư Cảnh Thần không muốn ta nghe những lời đó. Dù ta cũng nghe không hiểu. Quế mà. Bà đánh bằng tay nào? Hoàng thượng tha mạng. Hoàng thượng tha mạng. Quế mà chu di cửu tộc. Anh Đào hộ chủ có công. Thưởng 2 năm bổng lộc. Những kẻ còn lại, mỗi người đánh 30 trượng. Cảnh Thần ca ca, muội có thể về phủ tể tướng không? Ninh Nhi, sau này sẽ không còn ai bắt nạt muội nữa. Huynh ấy tưởng ta muốn về vì bị bắt nạt. Trời tối rồi, muội phải về nhà. Cha nói tối rồi không được chơi bên ngoài. Sau này cả Ninh cung là nhà của ta và muội. Ninh Nhi ở đây bên ta, được không? Trời tối rồi, ca ca đưa muội đi nghỉ nhé. Vậy được rồi. Ta ngoan ngoãn tự ngủ một mình. Đợi Tư Cảnh Thần thay lễ phục rồi vào phòng. Ta đã nhắm mắt ngủ say như chết. Lạc Ninh của ta thật sự vô tư đến vậy sao? Sáng hôm sau vì phải thượng triều, Tư Cảnh Thần dậy từ rất sớm. Lạc Ni, ta phải đi chầu sớm. Giờ vẫn còn sớm lắm. Muội ngủ thêm cũng không sao. Mama dạy lễ nghi nói phải đi thỉnh an hoàng hậu. Phải đi sớm. Lát nữa đến cung hoàng hậu. Nếu hoàng hậu làm khó muội thì về nói với ta. Ninh Nhi nhớ ăn sáng. Đừng để đói bụng. Sau khi tiễn Tư Cảnh Thần đi chầu, anh Đào chải tóc trang điểm cho ta. Rồi đến lúc đi thỉnh an hoàng hậu, da nương nương trắng như tuyết, mặc vải hoa sẽ rất đẹp. Anh Đào lấy ra một bộ y phục lộng lẫy, thêu hoa mẫu đơn bằng chỉ vàng, rồi thay cho ta. Mẫu đơn tôn quý, chỉ hoàng hậu nương nương mới được dùng. Nhưng ta không hiểu những thứ đó, chỉ thấy bộ áo đỏ này làm rất tinh xảo, mặc lên chắc sẽ đẹp vừa vào cung hoàng hậu. Các phi tần khác thấy ta đến muộn, lại ăn mặc nổi bật như vậy, đều sinh bất mãn. Nhưng chuyện tối qua khiến họ không dám làm khó ta. Quý phi nương nương đúng là đang rất được sủng. Ngay cả khí thế đến thỉnh ăn cũng khác người. Họ đánh giá ta cao quá. Ta đâu nghe ra lời họ có ý khác. Ta làm theo lễ nghi mama đã dạy. Thỉnh an hoàng hậu nương nương. Thỉnh an xong, ta ngồi vào chỗ đã sắp sẵn. Hoàng thượng thật sự thương quý phi tỷ tỷ. Người mở miệng trước. Là Vân quý nhân ngồi đối diện ta, chứ còn gì nữa. Nhìn hoàng quý phi tỷ tỷ ăn mặc rực rỡ, xa hoa thế này, hẳn là người trong tim hoàng thượng. Bọn muội sao bì được. Được rồi, đừng nói nữa. Hoàng thượng thích Ninh hoàng quý phi, bổn cung cũng thích theo. Mọi người cùng hầu hạ hoàng thượng, có gì mà so được hay không so được. Hoàng hậu đợi họ nói gần xong mới lên tiếng hòa giải, còn ta thì không để ý họ. Thấy bên cạnh có trà vừa pha, ta liền uống một ngụm. Nước trà không ngọt hậu, nuốt vào còn đắng, không ngon bằng trà trong phủ tể tướng. Hoàng hậu nói xong, tưởng ta sẽ phản ứng, không ngờ ta chỉ mải uống trà. Trên mặt hoàng hậu thoáng lộ vẻ không vui. Hoàng quý phi tỷ tỷ thật không biết phép tắc. Hoàng hậu nương nương đang nói với người đó. Chẳng phải hoàng hậu nương nương đang trách các ngươi lắm lời sao? Sao nàng ấy tự nhiên nói ta vậy? Không phải hoàng hậu bảo họ đừng nói nữa sao? Bổn cung còn chưa thể manh động. Ngày tháng còn dài, món nợ này tạm ghi lại đã. Thoáng cái ta đã vào cung 3 tháng. Ngày tháng trong cung rất chán. Mỗi ngày đều đi thỉnh an hoàng hậu, rồi chờ Tư Cảnh Thần hạ triều, lặp đi lặp lại. Nghe nói gần đây chiến sự Tây Bắc căng thẳng, Cảnh Thần ca ca rất phiền lòng. Ta đã 3 ngày không gặp huynh ấy. Anh Đào, hoàng thượng đang ở đâu? Ta tựa bên cửa sổ đã vào thu. Trời bắt đầu lạnh. Bẩm nương nương, sáng nay sau khi hạ triều, hoàng thượng về thượng thư phòng gặp đại thần. Ta đứng dậy định đến thượng thư phòng tìm huynh ấy. Đi ngang Ngự Hoa viên, ta thấy Vân quý nhân và một quý nhân khác, ta không nhớ tên. Nương nương, Vân quý nhân và Chân quý nhân ở kìa. Tin của ngươi đáng tin không? Phó tướng quân xảy ra chuyện rồi. Đương nhiên đáng tin. Phó tướng quân bị trọng thương, mất liên lạc 7 ngày, tránh không dám gặp. Hoàng thượng cũng biết, thôi, nên mấy ngày nay mới tránh không gặp Ninh hoàng quý phi. Ca ca xảy ra chuyện rồi.
Chuyện gì vậy? Đang yên lành, sao Hoàng quý phi lại ngã? Ta nghe tiếng Tư Cảnh Thần giận dữ trách mắng. Bẩm hoàng thượng, là nô tỳ đáng chết, không bảo vệ được nương nương, xin hoàng thượng trị tội. Nương nương thấy bí bách, muốn ra Ngự Hoa Viên dạo, đúng lúc thấy một con bướm, khi đuổi theo bướm, không cẩn thận ngã từ trên bậc đá xuống. Nghe anh Đào nói vậy, ta cứ thấy có gì không ổn, nhưng nhất thời không nói rõ được. Sau đầu đau dữ dội, ta không nhịn được đưa tay muốn xoa. Ninh Nhi sao lại bất cẩn vậy? Ta lại nhớ trước khi ngã, mình nghe tin ca ca gặp chuyện. Ta tủi thân hòa khóc. Sao lại khóc? Có bị thương ở đâu không? Mau gọi thái y, mau. Tư Cảnh Thần tưởng ta bị thương nặng, nên mới khóc mãi ca ca. Ninh Nhi nhớ nhà sao? Thái y, khám kỹ cho Hoàng quý phi, xem còn bị thương chỗ nào không. Ông ấy thấy ta khóc đau lòng như vậy, cũng sợ không nhè, vội bắt mạch cho ta. Chúc mừng hoàng thượng, chúc mừng nương nương. Chúc mừng gì? Ninh Nhi bị thương nặng vậy, có gì đáng mừng? Nương nương đã mang thai 2 tháng. Ta khó tin nhìn thái y. Ha ha ha, Ninh Nhi, muội nghe thấy không? Chúng ta có con rồi. Sao huynh ấy vui đến vậy? Ta bỗng nhìn thấy anh Đào. Phản ứng của nàng ấy hình như không đúng. Mọi người đều vui, chỉ nàng ấy thì khác. Dù họ không kích động như Tư Cảnh Thần, nhưng đều đang vui. Sao chỉ có anh Đào là khác? Lần đầu tiên, ta thấy khổ vì mình không đủ thông minh. Hoàng thượng, tin vui. Hoàng thượng, tin vui. Phó tướng quân thắng trận, dẹp yên Tây Bắc rồi. Tốt, tốt, tốt. Ninh Nhi, muội đúng là phúc tinh của ta. Tây Bắc đã bình định, phó tướng quân đang trên đường hồi kinh. Ta vẫn nhớ những lời nghe được ở Ngự Hoa Viên. Không phải ca ca sống chết chưa rõ sao? Ta chợt phát hiện mình hình như nhận ra vài chữ. Chữ trên chiến báo đúng là nét chữ của ca ca. Ca ca không gặp chuyện. Vậy sao ở Ngự Hoa Viên ta lại nghe những lời đó? Càng nghĩ đầu càng đau. Ta vừa gãi đầu đã chạm vào vết thương. Không ổn, chẳng lẽ ta sắp mọc não rồi? Ninh Nhi, ca ca thật sự rất thích muội. Từ khi ta mang thai, Tư Cảnh Thần rảnh là đến bên ta. Vì Tư Cảnh Thần luôn ở cùng ta, nên lạnh nhạt các phi tần khác. Mỗi lần đi thỉnh an hoàng hậu, ta luôn nghe vài phi tần nói móc nói mỉa. Dạo này Ninh Nhi sao không vui? Trong người khó chịu ở đâu à? Ninh Nhi, sao lại xị mặt nữa rồi? Không phải thân thể muội khó chịu, là trong lòng khó chịu. Từ lần bị thương sau đầu, ta cảm thấy mình nghĩ nhiều hơn. Nghĩ nhiều rồi thì không còn vui nữa. Hơn nữa ta bắt đầu thấy anh Đào không ổn. Nhưng với trí tuệ hiện tại, ta nghĩ không ra. Cảnh Thần ca ca, mẫu đơn tượng trưng cho hoàng hậu đúng không? Trong cung vẫn đồn muội không kính trọng hoàng hậu, ỷ sủng mà kiêu. Muội biết mình không khéo nói, nên ngày thường rất ít nói với hoàng hậu. Sao lại thành không kính trọng hoàng hậu? Mỗi lần đi thỉnh an, các phi tần khác, cả hoàng hậu đều mặc nhã nhặn. Chỉ có muội mặc áo đỏ, thêu phượng vẽ vàng và hoa mẫu đơn. Y phục của muội, lớp trang điểm của muội đều do anh Đào chuẩn bị. Nàng ấy ở trong cung lâu như vậy, không thể không hiểu quy củ này. Ta thấy Tư Cảnh Thần gật đầu. Vậy có phải muội không được mặc áo đỏ không? Trên áo cũng không được thêu mẫu đơn. Chỉ cần muội thích là được, không có gì được hay không? Không phải thân thể muội khó chịu, là trong lòng khó chịu. Từ lần bị thương sau đầu, ta cảm thấy mình nghĩ nhiều hơn. Nghĩ nhiều rồi thì không còn vui nữa. Hơn nữa ta bắt đầu thấy anh Đào không ổn. Nhưng với trí tuệ hiện tại, ta nghĩ không ra.
Cảnh Thần ca ca, mẫu đơn tượng trưng cho hoàng hậu đúng không? Trong cung vẫn đồn muội không kính trọng hoàng hậu. Ỷ sủng mà kiêu. Muội biết mình không khéo nói, nên ngày thường rất ít nói với hoàng hậu. Sao lại thành không kính trọng hoàng hậu? Mỗi lần đi thỉnh an, các phi tần khác, cả hoàng hậu đều mặc nhã nhặn. Chỉ có muội mặc áo đỏ thêu phượng vẽ vàng và hoa mẫu đơn. Y phục của muội, lớp trang điểm của muội đều do anh Đào chuẩn bị. Nàng ấy ở trong cung lâu như vậy. Ta thấy Tư Cảnh Thần gật đầu. Vậy có phải muội không được mặc áo đỏ không? Trên áo cũng không được thêu mẫu đơn. Chỉ cần muội thích là được. Không có gì được hay không? Ta muốn xem con. Khi ta tỉnh lại lần nữa, đã là ngày thứ 3. Con đâu? Con đâu? Câu đầu tiên ta nói khi mở mắt là muốn xem con. Ninh Nhi, đây là con của chúng ta. Là một tiểu công chúa đáng yêu. Sao lại là công chúa? Không thể nào lúc đó. Rõ ràng ta nghe mama đỡ đẻ nói là con trai sao lại thành công chúa. Ta rất chắc mình sinh ra một bé trai. Vậy là ai đã tráo con ta? Con của ta bây giờ ở đâu? Ai muốn hại ta? Là hoàng hậu, là Vân quý nhân, là mama đỡ đẻ, hay là... Trong chốc lát, vô số khả năng ùa vào đầu ta. Từ nhỏ đến lớn, ta chưa từng mệt mỏi đến vậy. Hoàng thượng, muội mệt quá. Muội muốn nghỉ thêm một lát. Ta nhắm mắt lại, nhớ lại từng chuyện sau khi vào cung. Ta biết người đó là ai rồi. Nhưng nương, tiểu hạ tử bên hoàng thượng vừa truyền lời. Tối nay hoàng thượng bận chính vụ, không đến được. Uống đi. Nương, người đây là... Yên tâm, trong canh an thần này không có độc. Các ngươi đâu ngu đến thế. Ta nhìn chằm chằm nàng ấy. Phản ứng của nàng ấy đúng như ta đoán. Canh bổ huyết an thần đưa đến mỗi ngày, không có độc. Nhưng nếu cộng với mùi hương hoa y vân trên bàn, hai thứ kết hợp với nhau sẽ thành độc dược không màu không mùi. Đê đồn, cung đình tiền triều có bí thuật chế cổ tuyệt mật. Bổn cung nói không sai chứ? Anh Đào nghe ta nói vậy, biết chuyện không giấu được nữa, ngược lại không hoảng. Vị tiên nhân ẩn thế đến phủ tể tướng hôm đó cũng là người của các ngươi giả mạo đúng không? Chuyện này từ đầu đến cuối là một âm mưu. Cái gọi là tiên nhân ẩn thế, thật ra là để hạ cổ ta. Vì bát tự của ta thuộc âm, thích hợp nuôi cổ. Xem ra ngươi biết hết rồi. Cổ trùng trong người ngươi đã thành hình. Đến lúc đó chỉ cần gọi cổ trùng vương ra, thiên hạ này sẽ là của chúng ta. Không đúng người bị hạ cổ sẽ bị phong tâm trí. Tuyệt đối không thể như bây giờ. Ngươi đã giải cổ rồi, hoàng hậu đã khai hết rồi. Giờ ta nên gọi ngươi là anh Đào, hay Văn Hòa trưởng công chúa của tiền triều? Ngươi giải cổ bằng cách nào? Sao ngươi có thể giải cổ? Anh Đào không dám tin, cũng không muốn tin. Vì cách giải loại cổ này, phải dùng máu tim của tộc nhân bọn họ. Nhìn thấy miếng ngọc bội và bộ y phục đó, anh Đào run rẩy không ngừng. Trong lòng nàng ấy hiểu rõ, tộc của họ không còn ai sống. Đệ đệ ngươi còn mơ làm hoàng đế đấy. Nực cười làm sao? Ngươi lại thêm một đêm ác mộng. Ta mở mắt, thở ra một hơi thật sâu, ép mình bình tĩnh lại. Sau khi dọn sạch tộc hoàng hậu và dư nghiệt tiền triều, ta bắt đầu mơ ác mộng suốt đêm. Ninh Nhi lại gặp ác mộng rồi. Qua rồi. Tất cả đều qua rồi. Kha ca, muội nhớ cha rồi được. Giờ chúng ta về phủ tể tướng ngay, Ninh Nhi. Kiếp sau ta không làm hoàng đế nữa. Chúng ta là một đôi vợ chồng bình thường, đời đời kiếp kiếp ở bên nhau. Máu tay. Được. Máu tay.
mãi mãi không đổi.